Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của GoAK, tiếp tục series Frankenstein Switch. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục việc mix con Switch C3 Kiwi tắc tai này với Jaywick Yellow để tạo ra một con Switch là Kiwi Jaywick Linear. Ở trong video trước thì mình có mix hai con Switch này với nhau để tạo ra con Switch này, có nghĩa là nó sử dụng phần housing của Jaywick Yellow nhưng mà sử dụng Steam của C3 Kiwi để tạo ra con Switch tactile, và âm thanh thu được khá là hay, khá là thú vị. Còn trong video này thì mình sẽ sử dụng phần housing của C3 Kiwi và sử dụng cái Steam của Yellow, mình sẽ mix vào đây để tạo ra con Switch Kiwi Jaywick Linear. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thực hiện việc chế cháo phím, chế cháo switch và lắp vào bàn phím, và sau đó chúng ta sẽ thử sao test. Sau khi mà mình thử mix hai con switch này lại với nhau thì kết quả đạt được là cái cảm giác gõ của con switch C3 Kiwi Jaywick gõ rất là êm các bạn ạ. Gõ cực kỳ êm, gõ rất êm, gõ rất nảy, độ nặng thì vừa tay, và cái âm thanh khi mà mix hai con switch lại với nhau và gõ thì âm thanh mình đánh giá là khá là hay so với rất nhiều switch linear khác. Bây giờ thì mình sẽ cùng thực hiện lắp ráp và sao test.